tôi vựng chủ đề về Trung Thu. Mid Autumn Festival, lễ hội Trung Thu. Moon Cake, bánh Trung Thu. Lantern, đèn lồng. Reunion, sự sum họp. Full Moon, trăng tròn. Traditional, truyền thống. Break and Dance, múa rồng. Firecracker, pháo hoa. Family, gia đình. Harvest, mùa màng. Paper Lantern, đèn lồng giấy. Festival Parade, cuộc diễu hành lễ hội. Pomelo Fruit, quả bưởi. Star Fruit, quả khế. Children's Games, trò chơi dành cho trẻ em. Glowing Lanterns, đèn lồng sáng rực. Festival Decoration, trang trí lễ hội. Moon Goddess, nữ thần mặt trăng. Homemade, tự làm tại nhà. Celebration, sự kỷ niệm. Breeders, đố vui. Fairy Tale, chuyện cổ tích. Traditional Clothing, trang phục truyền thống. Mystical, huyền bí. Homeland, quê hương. Rabbit Symbol, biểu tượng của thỏ. Lunar Calendar, âm lịch. Cultural Heritage, di sản văn hóa. Folk Music, nhạc dân gian. Starship Lanterns, đèn lồng hình ngôi sao.